Bạn tự tin mình vô đối trên đường đua trà sữa nhưng chưa biết cách tham gia? Đừng lo, chỉ cần 3 bước đơn giản sau đây, bạn sẽ trở thành một tay chơi trà sữa chính hiệu. Bước 1, truy cập địa chỉ https://chiến-thần-trà-sữa.com bằng điện thoại. Bước 2, chọn đăng nhập. Cho phép chiến-thần-trà-sữa.com truy cập vào camera, chọn tạo mã QR cho lần đăng nhập đầu tiên, điền thông tin cá nhân để tạo tài khoản. Lưu mã QR về thiết bị để dễ dàng đăng nhập ở các lần tiếp theo. Bước 3, chọn quét hóa đơn để tham gia cuộc thi. Đừng quên, để có thể quét hóa đơn thì bạn cần phải giữ lại các hóa đơn khi mua trà sữa. Sau khi quét đơn, bạn có thể xem xếp hạng hiện tại của mình và lịch sử quét bằng cách chọn xếp hạng. Sau đó chọn tên bất kỳ để xem lịch sử quét. Tại đây, lịch sử quét và thông tin điểm số sẽ xuất hiện. Hãy nhanh tay tham gia thử thách Chiến thần trà sữa để khoe chiến tích và có cơ hội nhận được các quà tặng hấp dẫn của tuần 1 từ ngày 16 tháng 6 đến hết ngày 23 tháng 6 năm 2023 nhé.